Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một món bánh nổi tiếng của người Nhật, cũng là món bánh Diễm nhận được yêu cầu. Đó chính là món bánh mochi đậu đỏ. Diễm chia sẻ cách làm bột rất là đơn giản mà mình để 2-3 ngày, bánh vẫn mềm ngon. Đồng thời nhân đậu đỏ đó, nó sẽ bùi nè, nó không có bị khô, vừa dẻo vừa thơm. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh mochi đậu đỏ này với Diễm nha. Nhưng đậu đỏ cho bánh mochi thì mình cần đậu đỏ, và Diễm thấy mình nên dùng đậu đỏ nó nhỏ như vậy. Cái này thì mình mua ở trong tiệm Việt là có ha. Và với công thức này đó mình cần 100g nha. Đậu đỏ mình lựa những cái hạt đậu mà nó giống như không được đẹp đó, mình bỏ đi. Sau đó mình sẽ mang đi, mình vo lại tí xíu cho nó sạch nha. Sau khi vo xong thì Diễm cho vào nồi Instant Pot đó, Diễm nấu cho nó nhanh. Nếu mà mình không có nồi Instant Pot thì mình nấu bằng nồi thường vẫn được, mình không cần ngâm đậu. Mình cho vào 500ml nước, đậy nắp lại và mình khóa van. Mình sẽ bật cái chức năng là nấu đậu ha, pin chili. 15 phút nha. Mình để high pressure, normal, và mình tắt cái nút giữ ấm này đi. Mình sẽ nấu và mình đợi cho cái van nó tự hạ xuống luôn ha. Thì thời gian Diễm thấy cũng nhanh lắm, trong vòng khoảng 30 phút à. Nếu mà mình nấu bằng nồi thường đó thì mình nấu chắc cũng khoảng 1 tiếng cho tới 1 tiếng rưỡi. Quan trọng là cái đậu nó mềm, nó nhừ là được. Sau khi mình nấu xong thì mình đợi khoảng chừng 10 phút là cái van nó đã hạ xuống như vậy. Để Diễm mở ra cho mình xem. Đậu đỏ thì mình nấu nó nhanh mềm lắm ha. Mình nấu đạt là mình thấy cái vỏ giống như nó nứt ra luôn. Và khi mà mình cầm thử cái hạt đậu đó mình bóp, mình thấy nó rất là mềm. Như vậy thì lúc mà mình làm nhân cái nhân nó sẽ được mềm lâu, nó bùi và nó dẻo. Đó, mình bóp ra, mặc dù cái vỏ nó còn hơi dai tí xíu cũng không sao, nhưng mà hạt đậu nó phải mềm nha. Diễm cho vào đây 80g đường. Và để cho cái nhân nó thơm nó béo hơn, mình cho thêm 50g sữa đặc có đường, 30g dầu ăn, Diễm dùng dầu hoa hướng dương. Rồi bây giờ mình xay cho đậu nó nhuyễn ha. Mình cũng có thể cho vào cối xay sinh tố, nhưng Diễm lưu ý là mình chỉ xay cho nó vừa nhuyễn thôi, đừng có nhuyễn mịn. Tại vì Diễm cũng có làm thử, mình xay mà nhuyễn mịn quá đó, mình ăn cái nhân rất là dễ ngán. Trong khi nếu mà mình xay vừa đủ đó, mình ăn còn trúng cái miếng vỏ đậu nó dai dai và nó bùi sẽ ngon hơn. Rồi bây giờ mình bắt cái hỗn hợp đậu này lên bếp và mình sên nha. Đầu tiên mình cứ để cái lửa lớn để cho cái nồi đậu này nó nhanh sôi đó. Mình khuấy đều ha. Khi mà mình thấy nó sôi lên thì mình hạ xuống lửa trung bình. Mình nên để lửa cao chút ha, để mình nấu cho nhanh. Mình nhìn thấy cái hỗn hợp đậu lúc này nó rất là loãng, nhưng mà mình cứ để lửa cho nó sôi như vậy nè, và mình đảo nhẹ nhàng thôi. Thì khoảng 15 phút là bắt đầu cái hỗn hợp này nó sẽ đặc lại hơn. Như vậy thì Diễm thấy cái nhân nó dẻo ngon. Đó, cái này là Diễm sên được 15 phút rồi nè. Mình thấy nó đặc và cái màu nó cũng đậm hơn. Thì lúc này đó Diễm cho thêm vào đây 20g đường gluco. Thì cái đường này nó sẽ giúp cho cái nhân mình để nguội nó vẫn dẻo, nó không có bị khô. Đường này thì nếu mà mình ở Na Uy đó, mình vô mini mua là có. Còn nếu mà mình không có thì mình có thể thay bằng siro bắp nè, hoặc là mạch nha đều được. Khi cho đường gluco vào rồi, nếu mà mình thấy cái nhân nó sôi nhiều quá thì mình có thể hạ xuống lửa nhỏ hơn chút. Và mình xào thêm khoảng chừng 5 phút nữa là cái nhân này nó đạt. Lượng nhân đạt thì mình sẽ cân được từ 360 cho tới 380g. Nó vẫn còn rất là mềm dẻo, như vậy mới ngon nha. Nhắc khỏi bếp thì Diễm cho liền vào 1 muỗng cà phê tinh chất vani. Sẽ làm cho cái nhân nó thơm hơn, nhưng mà mình ăn mình vẫn nghe được cái vị thơm của đậu. Trộn lên cho thật là đều. Vậy là mình đã làm xong cái phần nhân đậu đỏ rồi. Mình thấy nhân rất là dẻo và ngon. Cho ra một cái chén rồi Diễm lấy màng bọc thực phẩm Diễm đậy sát lên trên. Mình để cho nhân nó nghỉ khoảng 30 phút là mình có thể mình đi vo viên để mình gói bánh được. Sau 30 phút thì mình sẽ chia nhân này ra làm 25 phần bằng nhau. Mỗi phần nhân thì nó khoảng từ 14 cho tới 15g ha. Mình có thể cân để mình biết chính xác rồi mình chia cho 25. Đó, mình thấy nhân nó mềm, nó dẻo như vậy. Mình vo lại.
Mình làm cái bánh nhỏ nhỏ như vậy thì Diễm thấy ăn ngon và đỡ ngán. Sau khi chia nhân xong rồi thì mình cũng lấy cái màng bọc thực phẩm đó, mình đậy lại cho nhân nó không có bị khô, đồng thời nó cũng sạch sẽ nữa. Bây giờ mình đi pha bột. Lấy một cái thao, Diễm đong ra đây là 330 ml nước ở nhiệt độ phòng nha, không nóng cũng không lạnh. 30 g đường. Mình khuấy cho đường tan, và cái bánh này nó để mềm lâu hay không chính là lượng nước nha. Nếu mà mình để 3 ngày mà mình thấy bánh nó cứng thì có thể cái bột nếp nó hút nước nhiều đó, mình cần tăng thêm nước. Diễm cho thêm vào đây 30 g dầu ăn. Bánh mochi truyền thống thì mình sẽ nấu nếp cho chín rồi mình giã ra. Trong khi bây giờ mình làm để cho tiện lợi đó thì mình dùng bột nếp. Diễm có ở đây là 250 g và Diễm dùng hiệu của Thái Lan. Mình dùng hiệu nào cũng được ha, quan trọng là bột nếp nguyên chất thì sẽ ngon. Bây giờ mình cho bột nếp này vào trong cái hỗn hợp nước đường và dầu và mình khuấy cho bột nếp nó tan đều, không có còn vón cục là được. Cách làm này thì rất là nhanh ha, mình không cần phải để cho bột nghỉ gì hết. Vừa trộn bột xong là mình có thể mang mình đi hấp liền. Và để cho cái bánh nó được giống như nó vừa trong, nó dẻo và mềm được lâu thì Diễm thấy mình nên cho thêm tinh bột bắp hoặc là tinh bột ha. Mình cho tinh bột mì cũng được luôn. Ở đây Diễm có 30 g nha. Tinh bột bắp thì Diễm dùng hiệu này. Nếu mà mình không có cho tinh bột bắp thì Diễm thấy thường mình để bánh khoảng chừng ngày rưỡi là cái bánh nó bắt đầu nó đã khô, nó cứng lại rồi. Mình khuấy cho tinh bột bắp nó hòa đều nha. Nếu mà mình thấy cái bột giống như nó hơi lợn cợn thì mình nên rây lại. Sau khi khuấy đều thì mình cho vào khuôn mình mang đi hấp liền. Khuôn thì Diễm dùng cái khuôn silicon, nó có cái đường kính là 18 cm. Mình lưu ý cái kích thước khuôn, tại vì cái lượng bột như vậy với cái kích thước như vậy thì mình hấp 30 phút với là bánh chín. Vì vậy nếu mà mình hấp cái khuôn nó nhỏ hơn hoặc nó dày hơn thì thời gian hấp nó sẽ chênh lệch. Nước sôi thì mình mới cho cái sửng vào mình hấp nha. Và Diễm để ở lửa trung bình mình hấp trong vòng 30 phút là bột chín. Nếu mà mình dùng khuôn bằng nhôm nó dẫn nhiệt tốt hơn thì cái thời gian để bột chín nó sẽ nhanh hơn tí xíu. Sau 30 phút mình mở ra, mình kiểm tra thì mình thấy thường nó sẽ có một cái lớp nước ở trên cái mặt bột như vậy. Nhưng mà không sao hết. Và mình nên khởi cái bột lên, mình thấy bột nó chín, nó dẻo ha, không còn bột trắng hay là nó chảy cái nước màu trắng đục ra. Như vậy là bột nó đã chín kỹ. Mình nhắc khỏi bếp rồi mình để ở đây cho bột nó nguội tí xíu nha, tại bây giờ nó còn rất là nóng. Diễm để cho nó nghỉ khoảng 15 phút. Sau 15 phút thì bây giờ mình lấy bột ra mình nhồi. Đó, nếu mà mình dùng cái khuôn silicon thì mình lấy bột ra rất là dễ dàng, còn khuôn nhôm nó dính hơn, nhưng mà không có sao hết. Mình nên đeo bao tay và mình để trên cái mặt phẳng giống như là bằng nhựa đó thì nó sẽ không có bị dính nha. Và mình nhồi bột nhanh lắm, khoảng chừng 2 tới 3 phút cho cái khối bột nó kết dính lại nè, và mình thấy nó mịn. Lúc mà mình ấn vào mình thấy bột nó đàn hồi tốt, như vậy là mình nhồi đã đạt rồi. Đó, mình thấy bột nó mịn ha, dẻo nè, đàn hồi rất là tốt luôn. Cái khối bột này nó hơi to đó, vì vậy Diễm sẽ chia nó ra từng phần nhỏ như vậy để mình bọc nhân. Cái phần còn lại mình lấy màng bọc thực phẩm và mình bọc kín lại nha, tránh cho nó bị khô. Tại vì nếu mà bột khô hoặc là nó nguội, nó săn lại mình sẽ khó bọc nhân hơn. Và mỗi cái viên bột mình cân cho nó chính xác là 26 g ha. Còn nếu mà không có cân thì mình cứ nhắm mình chia thôi. Viên bột mình túm nó lại để mình tạo cho nó giống như một cái cục tròn đó, thì khi mà mình ấn nó dẹp mình cho nhân vào nó sẽ đều hơn. Đó, tròn như vậy. Thì có hai cách ha, mình có thể dùng những cái ngón tay của mình và mình ép cho miếng bột nó mỏng ra. Hoặc là mình để trong cái lòng bàn tay cũng được. Thì bột này nó dai, vì vậy nó sẽ co giãn lắm. Đó, mình ép cho nó mỏng mỏng thôi, rồi mình cho viên nhân vào ngay giữa. Úp ngược lại nè, rồi mình túm làm sao cho bột nó phủ cái viên nhân là được. Thật ra bọc rất là dễ ha, tại vì cái bột nếp này mình chỉ cần díp lại là nó dính cái mí thôi. Rồi mình chỉnh lại cho nó tròn. Đó, vậy là mình xong.
Còn thêm một cách nữa là mình cũng túm bột lại cho nó tròn, sau đó mình cho xuống cái mặt phẳng và mình dùng cái mu bàn tay mình đó, mình ấn cho bột nó dẹp. Mình ấn mình giữ tí xíu ha. Bột nó vẫn co lại nhưng mà quan trọng là cái miếng bột đó, nó dẹp hơn để mình cho nhân vào ngay giữa được dễ dàng. Đó, rồi Diễm cho cái viên nhân. Rồi mình túm bột lại thôi. Mình cố gắng mình làm cho nhanh tay, tại vì cái bột này nếu mà mình để nguội hơn á, tức là nguội hơi bị lâu á, thì nó sẽ khó bọc hơn tí xíu, tức là nó săn lại đó. Đó, như vậy là xong. Và tùy mình thích ha, mình có thể phủ bên ngoài bằng cái vụn dừa sấy khô. Nếu mà mình thích dừa và mình thích ăn giống như nó hơi có cái lạm xạm của dừa đó. Đó, như vậy thì khi mà mình để bánh với nhau nó không có bị dính lại. Hoặc là mình có thể dùng tinh bột bắp ha, hoặc là bột nếp rang chín á, mình phủ bên ngoài vẫn được. Diễm dùng tinh bột bắp nè, và mình chỉ cần phủ một lớp bột mỏng thôi nha, vừa đủ để cái bánh á, nó không có bị dính lại với nhau thôi. Mình phủ bột nhiều quá ăn nó cũng ngán và cũng dễ làm cho cái bột nó bị khô. Vậy là mình đã làm xong bánh mochi đậu đỏ rồi. Rất là dễ làm, và cái bánh này Diễm nghĩ dịp đầu năm mới đó mình ăn đậu đỏ cũng mang tới nhiều may mắn nữa. Để Diễm quay gần bánh cho mình xem. Bánh này ăn thì cái kiểu nó không có bị ngán ha, nó rất là thanh và nó ngọt nhẹ nè, dẻo dẻo và bùi bùi nữa. Nếu mà mình để ở nhiệt độ phòng thì mình ăn trong vòng 3 ngày, còn nếu mà muốn để lâu hơn thì mình cất vào trong tủ đông đá nha. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được bánh mochi đậu đỏ thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.